Lạy Đức Thánh Cẩm Trinh Maria, mẹ đã vui lòng nhận lấy nước yêu là mẹ hằng cứu giúp, cho được dục lòng chúng con trong cây đúng vàng, vì con Ngài xin mẹ giữ lòng thương cứu giúp con trong mọi nơi mọi lúc, khi phải các cơn cam dỗ, khi xa phạt tội, và khi gặp các sự khốn khó trong đời con, và nhất là trong giờ chết. Lạy mẹ hay thương, xin cho con siêng năng chạy đến cùng mẹ luôn luôn. Con tin rằng con siêng năng chạy đến cùng mẹ, thì làm cho mẹ càng sẵn lòng nghe lời con. Xin mẹ ban cho con ơn trong này, và ơn siêng năng cầu xin mẹ, và được lòng trong cây mẹ như con nào. Ngồi cho mẹ nghe lời con hằng cầu xin, và hằng cứu giúp con, và ban cho con được ơn đền độ đến cùng. Lạy mẹ yêu dấu hay thương giúp, xin mẹ ban phúc lành cho con, và cầu cho con khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Lạy mẹ hằng cứu giúp, xin che chở mọi kẻ thuộc về con, ban ơn phù hộ cho Đức Thánh Cha, cho hội thánh, cho nước con, cho gia đình con, cho kẻ thân nghĩa, kẻ thù nghịch và hết mọi kẻ khốn khó, sau hết cho các linh hồn nơi địa ngục. Thánh Maria lạy mẹ hằng cứu giúp, xin cầu cho con. Lạy Thánh Alfonso là quan thầy bầu chữa con, xin giúp đỡ con trong những khi thiếu thốn, biết chạy đến cùng Đức và Maria. Lạy Chúa con xin dâng các lễ misa, các thầy ca ở trong tứ phương thiên hạ làm trong ngày hôm nay, để Chúa con thương đến các kẻ có tội, đang mong sinh vì bây giờ và sẽ chết trong ngày hôm nay. Chớ gì mong châu báu Đức Chúa Giêsu là đấng chuộc tội, làm cho Chúa con thương đến các kẻ ấy. Lạy Chúa nhân xin cho các linh hồn được yên muôn đời, và cho ánh sáng ngàn thu chiếu soi trên các linh hồn. Xin mưa thiên đàng các linh hồn Chúa Ghê nghe mình, là nơi thầm con trên trần, và là chốn hạnh phúc tồn tại đến cùng. Lạy Chúa nhân xin cho các linh hồn được yên muôn đời, và cho ánh sáng ngàn thu chiếu soi trên các linh hồn. Kính chào quý sơ, quý cụ bà và anh chị em, đặc biệt là Thang Quyến, anh Vân, chị Mai, cha mẹ của cháu Linus, Nguyễn. Hôm nay chúng ta đến đây để dâng thánh lễ cầu nguyện. Xin Chúa đói thương đến linh hồn Linus, ban cho được hưởng bình an đời đời trên thiên quốc. Dear friends, today we gathered here to pray
for Linus Nguyen, the friend, the relative, and of course, his life got short. And we don't know why, but finally, what we can do, we trust in God's mercy, in God's compassion. And so we offer this Mass. It's a gift, it's a sacrifice, with the sacrifice of Jesus, the Holy Mass, so that we ask God the Father to receive him in the heavenly kingdom. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Chúa ở cùng anh chị em. Anh chị em thân mến, giờ đây chúng ta xin Chúa thứ tha những tội lỗi chúng ta làm mất lòng Chúa để chúng ta xứng đáng cử hành lỗi những thánh này. Tôi thu nhận cùng Thiên Chúa toàn năng và cùng anh chị em, tôi đã phạm tội nhiều trong tư tưởng, lời nói, việc làm và những điều thiếu sót, lỗi tại tôi mỗi đằng. Vì vậy tôi xin Đức Bà Maria trong đời đồng trinh, các thiên thần, các thánh và anh chị em khẩn cầu cho tôi trước tòa Thiên Chúa, Chúa chúng ta. Xin Thiên Chúa toàn năng thương xót tha tội và dẫn đưa chúng ta đến sự sống đời đời. Amen. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Chúng ta cùng cầu nguyện. Lạy Chúa, xin lắng nghe lời chúng con nguyện cầu. Khấn nài Chúa xót thương người tôi tớ Chúa là Linus Nguyen. Vì khi còn ở đời này, Chúa đã thương nhận tôi tớ Chúa và đoàn dân của Chúa. Thì giờ đây xin Chúa cùng cho tôi tớ Chúa được vào nơi đầy ánh sáng và bình an, và chung hưởng phẩm phúc với các thánh của Chúa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa là Thiên Chúa và là Chúa chúng con, người hằng sống và hiến tri cùng Chúa trong sự hiệp nhất của Chúa Thánh Thần đến muôn đời. Amen. Trích thư Thánh Phaolô tông đồ gửi tín hữu Roma. Anh em thân mến, tình yêu của Thiên Chúa tuôn đổ trong tâm hồn chúng ta nhờ Thánh Thần đã ban cho chúng ta. Chúa Kitô theo kỳ hẹn mà chịu chết vì chúng ta là kẻ tội lỗi. Ít có ai chết thay cho người công chính, họa chăng mới có người dám chết vì kẻ lành. Nhưng Thiên Chúa chứng tỏ tình yêu của người đối với chúng ta, nghĩa là trong lúc chúng ta còn là tội nhân, thì theo kỳ hẹn, Chúa Kitô đã chết vì chúng ta. Vậy phương chi bây giờ, chúng ta đã nên công chính trong máu của người, và nhờ người chúng ta sẽ được cứu khỏi cơn thịnh nộ. Bởi chưng nếu khi chúng ta còn là thù nghịch, mà chúng ta đã được giao hòa cùng Thiên Chúa nhờ cái chết của con Ngài, thì huống chi khi đã được giao hòa, ắt chúng ta sẽ được cứu độ trong sự sống của chính Chúa Kitô. Và không những thế, chúng ta còn được vinh hiển trong Thiên Chúa nhờ Đức Giêsu Kitô, Chúa chúng ta. Nhờ người mà bây giờ chúng ta được lãnh ơn giao hòa. Đó là lời Chúa. Amen.
Jesus raised his eyes to heaven and said, Father, those whom you gave me are your gift to me. I wish that where I am, they also may be with me, that they may see my glory that you gave me,
because you loved me before the foundation of the world. Righteous Father, the world also does not know you, but I know you, and they know that you sent me. I make known to them your name, and I will make it known, that the love with which you love me may be in them, and I in them. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Just 2 days ago, after the 7 o'clock mass, or around 7:30, Linus Nguyen Mom, she asked me to see her. And I never have an appointment meeting at 7:30. But I saw her face some kind of seriousness. I said, well, just go to the office. I will meet you there. And when she entered my office, she sat down, and he said, my son just died. An only son. I was none. Because I sense of the suffering, the pain, the hurt that she was undergoing. And of course, he cannot revive Linus. He passed away. 32 years old. Actually, any death of our loved one, even though we know that person, for example, the elderly, he or she spent a lot of time in the hospital, on the hospital program, even though we know that they will die somehow. But any death always a shock, always bring a shock to the family members. We want them to be alive. We want them to be near to us. And even those who lie on the bed without talking, motionless, but we know he or she's there. But with the death, you know, everything gone. Everything's gone. Especially in the case of the Linus Nguyen family, his only son. And as I told her that, well, we pray for you. And this is time to be together as a family. No blaming, no excuse. And of course, as the opening prayer mentioned, Linus Nguyen, he baptized. He belonged to the family of God, of the church. And it doesn't matter how many times we went to church, he's Catholic, he's a Christian. He belonged to God. And so in the gospel reading today, Jesus said very well, before he about to enter into his passion, he said very well, I pray to God Father that where I am, my disciples also may be with me. And so in this time of grief, we know that God is here. Jesus is here with us. And when I thinking about the passion of Jesus, finally, if we look at his death on the cross,
maybe in his time, many people crucified like him. Of course, we know the story, but two thieves crucified. But it's different. Because when Jesus suffered, he suffered because of the burden of our sins. From the first person, Adam, and the last person on earth. And not only he carried the burden of sins of the whole humanity, but he also carried the burden of suffering of each person from the first man, Adam, until the last person. And we believe that at this moment, right now, right here, Jesus is suffering. He carried the suffering of the family, the friends, relatives, with the death of Linus. And of course, he suffered, and we know that bore fruit because through his death and resurrection, he brought new life to all of us. That's very important. And so when we come here, as St. Paul says, we're not a people of hopelessness. We're people of hope. Hoping because we believe that right now Linus will come alive again. No. But our hope, because it is very strong, because it's with the foundation of Jesus, his love for us, his redemption, his salvation. He wants to share with all people, especially for the deceased. And so in this moment, first of all, we first offer the thanks to God for the gift of life. 32 years on earth. Maybe a short time, but it's a gift from God. A gift from God. And of course, I know that maybe the parents, sometime the last few days, remember the first time when they knew that the doctor said they will have a new son. I mean, and I imagine happy. And of course, throughout the Linus Nguyen's life, they followed him in every step. Primary school, high school, etc. That's a good memory we have to treasure. But more important, we have to treasure the gift of faith God gave him. So that together with the faith of all the people of God, and we trust in God's mercy, compassion, and kindness, God gave Linus a place in heaven. That's our sure hope. That's our belief. And so that we can console, comfort each other, not on human words, but with the power of God, the power of love, mercy, and forgiveness. Especially for Catholics. And every time we offer the Mass, the Eucharist, we offer Jesus himself as a sacrifice to God the Father, together with all the gift of the mankind, all the suffering, all anxieties, all uncertainties, we offer with the gift of Jesus himself to God the Father, so that God Father receive us into his family through Jesus Christ. And that's why we continue to hope
family. It's very tough, very difficult, but we know that nobody is outside the circle of love of God. Nobody is outside the family of God. And someday, each one of us will leave the earth. And hopefully, with God's mercy, we will see our deceased brother and sister, our loved one, our relative, have gone before us. And that's why we continue to pray for each other. We continue to pray for the gift of faith, so that at this moment we not because of our grief, because of suffering, but we believe that God at this moment He still wants us opportunity to be strengthened in faith in Jesus Christ, the one who died, who loved us so much. He died and He rose again to give us new life. Amen. Anh chị em hãy cùng nguyện đây lễ của tôi cũng là hy lễ của anh chị em được Thiên Chúa là Cha toàn năng chấp nhận. Lạy Chúa, chúng con dâng lên Chúa hiến lễ ca tụng này, cầu cho tôi tơi Chúa là Linus. Chúng con khẩn khoản này xin Chúa đoái thương nhờ nghi lễ giao hòa thánh thiêng này. Người tôi tơi Chúa đang được sống lại. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúa ở cùng anh chị em. Hãy nâng tâm hồn lên. Chúng con đang hướng về Chúa. Hãy tạ ơn Chúa là Thiên Chúa chúng ta. Thật là chính đáng. Lạy Chúa là Cha Chí Thánh, là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Chúng con tạ ơn Chúa mọi nơi mọi lúc. Thật là chính đáng, phải đạo và đem lại ơn cứu độ cho chúng con. Vì một mình người đã chịu chết để chúng con khỏi phải chết. Hơn nữa một mình người đã gói thương chịu chết để chúng con được sống luôn mãi cho Chúa. Vì thế với cộng đoàn các thiên thần, chúng con ca ngợi Chúa và hân hoan tuyên xưng rằng: Lạy Chúa, Chúa thật là đấng thánh, là nguồn mọi sự thánh thiêng. Vì thế chúng con ngài xin Chúa dùng ơn thánh thần Chúa tăng hoa những của lễ này để trở nên cho chúng con mình và máu Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Khi từ người nộp mình chịu khổ hình, người cầm lấy bánh ta ơn bè ra và trao cho các môn đệ mà nói:
Tất cả các con hãy nhận lấy mà ăn, vì này là mình Thầy sẽ bị nộp vì các con. Cùng một thế thứ ấy, sau bữa ăn tối, người cầm lấy chén cũng tạ ơn trao cho các môn đệ mà nói: tất cả các con hãy nhận lấy và uống, vì này là chén máu Thầy, máu giao ước mới và vĩnh cửu sẽ đổ ra cho các con và nhiều người được tha tội. Các con hãy làm việc này mà nhớ đến Thầy. Đây là mầu nhiệm đức tin. Lạy Chúa, chúng con đoàn truyền Chúa chịu chết và tuyên xưng Chúa sống lại cho tới khi Chúa đến. Vì vậy lạy Chúa, khi kính nhớ con Chúa chịu chết và sống lại, chúng con dâng lên Chúa bánh trường sinh và chén của đồ để tạ ơn Chúa, vì Chúa đã thương cho chúng con được xứng đáng hậu cận trước tôn nhang và phụng sự Chúa. Chúng con tha thiết nài xin Chúa cho chúng con khi thông phần mình và máu Đức Kitô được quy tụ nên một nhờ Chúa Thánh Thần. Lạy Chúa, xin nhớ đến hội thánh Chúa lan rộng khắp hoàn cầu để kiện toàn hội thánh trong đức mến, cùng với Đức Giáo Hoàng Pacifio, Đức Giám mục Edward, Đức cha phụ tá Gregory và toàn thể hàng giáo sĩ. Xin nhớ đến tôi tới Chúa là Linus mà Chúa đã gọi ra khỏi đời này về với Chúa. Xin ban cho kẻ đã chết như con Chúa thì cũng được sống lại như người. Xin Chúa cùng nhớ đến anh chị em chúng con đang an nghỉ trong niềm hy vọng sống lại, và mọi người, đặc biệt các bậc tổ tiên, ông bà, cha mẹ, thân bằng quyến thuộc, các ân nhân của chúng con đã ly trần trong tình thương của Chúa. Xin cho hết thảy được vào hưởng ánh sáng tôn nhang Chúa. Chúng con này xin Chúa thương xót tất cả chúng con, cho chúng con được đồng hưởng sự sống đời đời cùng với Đức Trinh Nữ Maria, Mẹ Thiên Chúa, Thánh Giuse, bạn trăm năm Đức Trinh Nữ, các thánh tông đồ và toàn thể các thánh đã sống đẹp lòng Chúa qua mọi thời đại. Và cùng với các ngài, chúng con được ca ngợi và tôn vinh Chúa nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa. Chính nhờ người, với người và trong người mà mọi danh dự và vinh quang đều quy về Chúa là Cha toàn năng. Trong sự hợp nhất của Chúa Thánh Thần đến muôn đời. Vâng lời Chúa Cứu Thế, và theo thể thức người dạy, chúng ta giang nguyện rằng: Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha là Sa, nước Cha trị đến, ý Cha về hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ con nợ chúng con. Xin chớ để chúng con sa trước tham đố, nhưng cứu chúng con ra khỏi sự dữ. Lạy Chúa, xin cứu chúng con khỏi mọi sự dữ. Xin đoái thương cho những ngày chúng con đang sống được bình an. Nhờ Chúa rộng lòng thương cứu giúp, chúng con sẽ luôn luôn thoát khỏi tội lỗi và được an toàn khỏi mọi biên loạn. Đang khi chúng con mong đợi niềm hy vọng hạnh phúc và ngày trở lại của Chúa Giêsu Kitô đấng cứu độ chúng con. Vì vương quyền, uy lực và vinh quang là của Chúa đến muôn đời. Lạy Chúa Giêsu Kitô, Chúa đã nói với các tông đồ rằng Thầy để lại bình an cho các con, Thầy ban bình an của Thầy cho các con. Xin đừng chấp tội chúng con đây, nhưng xin nhìn đến đức tin của hội thánh Chúa. Xin đoái thương ban cho hội thánh được bình an và hiệp nhất theo thánh ý Chúa. Chúa hằng sống và hiển trị muôn đời. Hãy truyền kiếp Chúa đấng soi bụi trần gian, xin thương xót chúng con. Hãy truyền kiếp Chúa đấng soi
chiên Thiên Chúa, đây đấng xóa tội trần gian, phúc trai được mời đến dự tiệc chiên Thiên Chúa. Lạy Chúa, con chẳng đáng Chúa gửi vào nhà con, nhưng xin Chúa than một lời, thì linh hồn con sẽ lành mạnh. Chúng ta cùng cầu nguyện. Lạy Chúa, được vì tin ban sự sống bổ dưỡng, chúng con nài xin Chúa cho linh hồn người anh em chúng con đây là cháu Linus đã được Chúa cho tham dự vào giao ước của Chúa. Khi được tay sạch nhờ quyền năng của vết tích này, thì muôn đời được hưởng bình an của Đức Kitô, người hằng sống và hiến trị muôn đời. Amen. Chiều mai sẽ chôn cất ở trên Prairie, chắc chắn là giáo xứ cũng khó mà đi lên đó được, thì ngày mai sẽ đến đó. Thì nhân đây cùng với mọi người trong giáo xứ xin có lời cảm ơn đến anh chị cùng với những người thân trong gia đình. Giáo xứ còn tiếp tục cầu nguyện cho cháu. Và sau khi ban phép lành và anh chị em cứ theo ra, cái này sẽ lấy sau được nhé. Cứ theo ra, những ai mà không giáo không đủ điều kiện thì cứ việc trước lễ rồi đi ra ngoài. Còn những người không phải không giáo, không đủ điều kiện thì cứ đi ra thẳng. After the final blessing, you're invited to walk out. And if you Catholics who meet the requirement of the church, you can receive Holy Communion. For those non-Catholic, if you don't get to receive and walk out. Thank you. And may God bless you all. Chúa cùng anh chị em. Xin nên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành cho anh chị em. Lạy xong chúc anh chị em đi bình an.